quan chức Hoa Kỳ đã liên lạc trực tiếp với nhóm phiến quân Syria đã lật đổ Assad. Các quan chức Hoa Kỳ đã liên lạc trực tiếp với nhóm phiến quân được chỉ định là khủng bố đã lãnh đạo cuộc lật đổ Tổng thống Syria Bashar Assad. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cho biết hôm thứ Bảy, phát biểu tại một cuộc họp báo ở Jordan. Blinken là quan chức Hoa Kỳ đầu tiên công khai xác nhận các cuộc tiếp xúc giữa chính quyền Biden và Hayat Tahrir al-Sham, hay HTS, nhóm lãnh đạo liên minh các nhóm đối lập có vũ trang đã lật đổ Assad khỏi quyền lực và xin tị nạn tại Nga vào cuối tuần trước, cùng với các đối tác từ 8 quốc gia Ả Rập và Thổ Nhĩ Kỳ và các quan chức cấp cao từ Liên minh châu Âu và Liên Hợp Quốc. Blinken đã ký kết một bộ nguyên tắc nhằm hướng dẫn quá trình chuyển đổi của Syria thành một quốc gia hòa bình, phi giáo phái và toàn diện. Blinken sẽ không thảo luận chi tiết về các cuộc tiếp xúc trực tiếp với HTS nhưng cho biết điều quan trọng đối với Hoa Kỳ là truyền đạt thông điệp cho nhóm này về hành vi của nhóm và cách thức nhóm này dự định điều hành trong giai đoạn chuyển tiếp. Đúng vậy, chúng tôi đã liên lạc với HTS và các bên khác, Blinken phát biểu tại thành phố cảng Aqaba. Ông nói thêm rằng nghệ thông điệp của chúng tôi gửi đến người dân Syria là chúng tôi muốn họ thành công và chúng tôi sẵn sàng giúp họ làm được điều đó. HTS, từng là chi nhánh của Al-Qaeda, đã được Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ coi là một tổ chức khủng bố nước ngoài kể từ năm 2018. Việc chỉ định đó đi kèm với các lệnh trừng phạt nghiêm khắc, bao gồm lệnh cấm cung cấp bất kỳ hỗ trợ vật chất nào cho nhóm hoặc các thành viên của nhóm. Tuy nhiên, các lệnh trừng phạt không cấm các quan chức Hoa Kỳ liên lạc với các nhóm được chỉ định. Trong một cuộc phỏng vấn vào thứ Bảy trên truyền hình Syria, thủ lĩnh của nhóm, Ahmad al-Shara, trước đây được gọi là Abu Mohammed al-Golani, đã không đề cập đến bất kỳ liên lạc trực tiếp nào với Hoa Kỳ, nhưng cho biết chính quyền mới ở Damascus đang liên lạc với các đại sứ quán phương Tây. Ông cũng nói rằng, chúng tôi không có ý định tham gia vào bất kỳ cuộc xung đột nào vì tình hình ở Syria đang kiệt quệ. HTS đã nỗ lực thiết lập an ninh và bắt đầu quá trình chuyển đổi chính trị sau khi chiếm được Damascus và cố gắng trấn an công chúng vốn vừa choáng váng vì sự sụp đổ của Assad vừa lo ngại về những chiến binh thánh chiến cực đoan trong số những người nổi dậy. Các nhà lãnh đạo phiến quân cho biết nhóm này đã đoạn tuyệt với quá khứ cực đoan của mình. Blinken cũng nhấn mạnh rằng thành công mà chúng ta đạt được trong việc chấm dứt chế độ Hồi giáo của nhóm nhà nước Hồi giáo vẫn là một nhiệm vụ quan trọng và trích dẫn lực lượng dân chủ Syria do Hoa Kỳ hậu thuẫn. Các chiến binh người Cúc đã đánh đuổi IS khỏi các khu vực rộng lớn của Syria trong những năm gần đây. Ông gọi điều rất quan trọng vào thời điểm này là họ phải tiếp tục vai trò đó vì đây là thời điểm bất ổn khi mà IS sẽ tìm cách tập hợp lại và lợi dụng. Một tuyên bố chung sau cuộc họp của các bộ trưởng ngoại giao đã kêu gọi tất cả các bên ngừng giao tranh ở Syria và bày tỏ sự ủng hộ đối với một quá trình chuyển tiếp chính trị do địa phương lãnh đạo. Tuyên bố kêu gọi ngăn chặn sự tái xuất hiện của các nhóm cực đoan và đảm bảo an ninh cũng như phá hủy an toàn các kho vũ khí hóa học. Chúng tôi không muốn Syria rơi vào hỗn loạn, Bộ trưởng Ngoại giao Jordan, Aman Safadi, nói với các nhà báo. Một tuyên bố riêng của các bộ trưởng ngoại giao Ả Rập kêu gọi tổ chức bầu cử dưới sự giám sát của Liên Hợp Quốc dựa trên hiến pháp mới được người Syria chấp thuận. Tuyên bố của họ lên án hành động xâm nhập của Israel vào vùng đệm với Syria và các địa điểm lân cận trong tuần qua là chiếm đóng tàn bạo và yêu cầu quân đội Israel rút lui. Các quan chức Hoa Kỳ cho biết al-Shara đã đưa ra những bình luận được hoan nghênh về việc bảo vệ quyền của phụ nữ và người thiểu số nhưng họ vẫn nghi ngờ rằng ông sẽ thực hiện những bình luận này trong thời gian dài. Vào thứ Sáu, quân nổi dậy và phe đối lập không vũ trang của Syria đã làm việc để chuyển giao một người đàn ông Mỹ đã bị Assad giam giữ cho các quan chức Hoa Kỳ một cách an toàn. Các quan chức Hoa Kỳ đang tiếp tục tìm kiếm Austin Tice, một nhà báo người Mỹ đã mất tích 12 năm trước gần Damascus. Blinken cho biết, chúng tôi đã nhấn mạnh với mọi người mà chúng tôi đã liên lạc về tầm quan trọng của việc giúp tìm Austin Tice và đưa anh ấy trở về nhà.